Huyền thoại tiếng khóc của Long Vương trong đêm mưa. Tiểu đoạn 4. Những ngày sống đời nông dân êm đềm. Một ngày khi đang vẩn vơ dạo chơi cùng mây trời gió núi, rồng em bỗng khám phá ra một sắc dân lạ, chẳng biết xuất hiện từ lúc nào, đang bận rộn canh tác nơi vùng đất hoang dã vốn trước đây từng là bãi chiến trường giữa anh em rồng với sơn thần. Giống dân mới mang dáng vẻ thật nhà quê, đàn ông thì cao lớn cục mịch, đầu to, càm bạnh, tay chân chắc nịch, bước đi vững chãi trên những đôi guốc gỗ hình mũi thuyền. Còn phụ nữ thân tròn mũm mĩm, người nở nang ba vòng đâu ra đó, đi đứng nhậm lẹ, miệng luôn nở nụ cười tươi, lúc nào cũng như đang bận rộn làm việc suốt, chẳng bao giờ thấy ngồi không. Rồng em liền chắp cánh bay về báo với anh. Kể từ đó hai anh em cùng để tâm quan sát theo dõi đám người trần này. Giống dân lạ tập trung ngày càng đông thêm. Họ mang theo cả đàn bò vá hai màu đen trắng, con nào con nấy cao to như hà mã, đèo theo hàng vú khổng lồ nặng ì dưới bụng. Chẳng mấy chốc lại thấy họ dựng lên hàng tá quạt gió ngày đêm quay tít, phát ra tiếng kêu kẽo kẹt. Chẳng biết để làm gì, có khi lại thấy dân làng tập trung hò hét, đào đào đắp đắp. Thì ra họ đang xây đê dọc hai bên bờ sông, ngăn nước tràn vào ruộng đồng khi mùa lũ về. Chẳng biết họ trồng trọt giống gì, chỉ thấy cỏ xanh mơn mởn, cò bay thẳng cánh. Hèn chi bò của họ mập ú, cứ đủng đỉnh gặm cỏ tươi, hết đứng ăn lại nằm ăn, từ sáng sớm tinh mơ cho đến lúc xế chiều. Bay trên cao theo dõi, quan sát chán chê, rồng anh suối em hóa thân thành người trần la cà làm quen với họ để tìm hiểu thêm. Chưa từng tiếp xúc với người trần, rồng em hơi ngại, nhưng chiều anh, tính cũng thích tò mò, bèn đánh liều thử xem sao. Một dạo nghe lòng đơn độc quá, hóa thân thành một gã thư sinh, áo the tay quạt chân hài cỏ, bầu rượu nay thành tráp bút nghiêng. Từ xa thoáng thấy một cô gái trẻ lui cui, hình như đang vắt sữa bò. Rồng em giả tảng vô tình dạo bước tới gần. Chào cô, hôm nay trời đẹp quá nhỉ? Cô gái ngước nhìn lên bắt gặp người lạ vóc dáng thư sinh. Không chút bối rối, cô nàng lên tiếng. Ủa, chàng từ đâu đến vậy? Em chắc chàng chẳng phải người làng. Bất ngờ chưa biết phải trả lời thế nào, liếc thấy chàng trai ngập ngừng, cô gái bèn lên tiếng chọc ghẹo. Chắc chàng từ ngoài biển vào. Nghe đến đây rồng em thật sự luống cuống. Chẳng lẽ nàng đã biết được thân phận của mình rồi sao? Hay chàng từ trên trời xuống? Rồng vội vàng lắc đầu. Thấy hay cô gái hỏi thêm. Không lẽ chàng từ dưới đất trèo lên? Rồng em ngẩng người ra rồi mặt xịu xuống. Thấy mình đùa quá lời, cô gái nở nụ cười thật tươi rồi giả lả. Thôi em biết rồi, chàng từ mạn ngược du lịch viếng thăm cảnh trí nhà quê chúng em chứ gì. Mừng quá, dù chẳng biết mạn ngược nằm ở đâu, nhưng như người sắp chết đuối vớ được phao. Rồng em vội vàng đáp nhanh. Nàng đoán hay thật, ta phục nàng luôn. Rồi rồng em chuyển câu chuyện để tránh bị động. Cô đang dắt sữa bò của nhà đấy à? Vâng ạ. Nhưng bò nhà em chỉ có 4 con thôi, còn lại là bò của làng nhờ em vắt sữa hộ. Công việc vất vả quá nhỉ? Không đâu, chúng em quen rồi. Dắt sữa xong, em mang hết vào trong xóm, phụ nhỏ bạn tiệt trùng, rồi chế biến thành bơ và phô mai. Làm việc luôn tay nhưng vui, ngồi không buồn chết. Giả lại công việc của phụ nữ chúng em khá nhẹ nhàng, chỉ có cánh đàn ông mới vất vả thôi, phải có sức mới làm nổi. Trời còn mờ sương họ đã đánh bò ra đồng, rồi thì cày cuốc rải phân, gieo cấy, be bờ đắp mương, hoặc khi thì thu hoạch nông sản, lúc lại phơi phong đóng bánh cỏ khô làm thức ăn gia súc, dự trữ cho những ngày đông giá. Nhiều việc lắm mà việc nào cũng nặng nhọc. Từ sáng tinh mơ cho đến khi mặt trời ngã bóng mới lùa bò về chuồng. Cô gái thiệt tình kể chuyện lưu loa tự nhiên như đang nói với người trong nhà. Rồng em cảm thấy nhẹ nhõm, cũng muốn đùa một tí cho vui. Hèn chi ban sáng, đứng nhìn từ xa, qua mù sương, chẳng phân biệt nổi người và bò, sao mặt mày lại giống nhau quá thể. Vừa nghe xong,
cô gái hứ lên một tiếng rồi phản đối. Chàng lại trêu em rồi, mặt người và bò giống nhau sao được? Mặt người có râu, còn bò thì không mà. Rồng em cố nín nhưng cũng không thể nhịn cười được. Mình chọc ghẹo mà cô ta cứ tưởng mình nói thật. Sao lại có người chân chất mộc mạc đến thế nhỉ? Thôi em phải mang sữa đi đây, bận quá không mời được chàng vào nhà uống chén trà. Lần sau rảnh nhớ ghé thăm em nhé. Rồi em sẽ chỉ chàng cách dắt sữa bò. Tiếng cô gái liến thoáng hứa hẹn, vừa bước đi vừa ngoái nhìn lại, đuôi mắt sáng sắc như dao. Không ngờ người Trần vừa dễ thương lại dễ gần quá đổi. Vậy mà ngày qua ngày, hình ảnh cô bé nhí nhảnh đã đi vào giấc mơ của chàng trai người trời từ bao giờ. Mặt người và bò khác nhau vì người có râu. Kể lại chuyện này cho anh nghe, hai anh em đều ôm bụng cười vang. Từ ngày làm quen được với cô bé dắt sữa, rồng em vẫn luôn nghĩ ngợi lẩn thẩn về cô. Nhiều hôm đã định lần mò ghé thăm rồi lại thôi, chỉ sợ người đẹp nghĩ xấu về mình. À mà phải có cớ gì chứ mới tới lui được. Không lẽ cứ nói quịch tẹt ra rằng tại nhớ cô em sao? Đắn đo mãi, cuối cùng không dằn lòng được, đành hóa thân làm người trần thơ thẩn tìm đến bên nàng. Ngắt sợi tơ trời văng chiếc võng, đông đưa trầm bổng tích cung thang. Cuốn mây ngũ sắc kê thành gối, hái nắng xoay quanh gió dựng màn. Ngọn tản viên rời đôi cánh hạt, ngao du một cõi núi sông liền. Tuổi thơ bầu rượu tràn mây nước, ẩn hiện đi về bóng trích tiên. Vừa thoáng thấy bóng chàng thư sinh miền ngược, cô bé vắt sữa đang ngồi làm việc vội vàng đứng lên mừng rỡ vẫy tay chào. Người đẹp hớn hở cười tươi, bằng mắt bằng môi và bằng cả sự hồn nhiên như đón mừng người thân từ xa về. Rồng em thở phào nhẹ nhõm, vậy mà cứ mãi ngại ngần, biết thế đã đến ngay từ mấy hôm trước cho đỡ nhớ. Cô gái đon đả, chàng đến thăm em đó à? Rồng giật mình lo lắng, mặt ngẩn ra. Cô gái tiếp lời, chẳng có gì đâu, lần trước mãi nói chuyện em quên hỏi họ tên chàng đấy mà. Đến đây rồng em bối rối thật sự. Trước nay chỉ thấy các thần mưa gió sấm sét cùng binh tôm tướng cá gọi mình là công tử thủy thần hoặc rồng em. Không lẽ giờ khai thiệt thì lộ ra hết rồi còn gì? Thấy chàng trai ngập ngừng, cô gái cười lên sảng khoái. Thì cũng giống như bọn em thôi, chẳng ai có họ tên gì đâu. À mà tên gọi thì có, để tiện phân biệt thôi. Bò, dê, cừu nhà em cũng có tên cả đó chứ. Như con bò em đang dắt sữa đây, nó có tên là Susan. Con kế là Susie. Còn con mập ú đứng đằng kia, nó là Faxi. Thế còn người thì sao? Cũng gọi tên như trâu bò à? Đúng rồi, chúng em vẫn gọi nhau theo vần ABC, chứ chẳng có ý nghĩa gì đâu. Con gái thì Anna, Bertie, Chrissy. Con trai thì Andre, Bert, Chris, Dick, Eric, Frank. Còn em tên là Marie, tên thánh đó. Má em nói tên này đẹp, dễ nhớ. Ngộ nhỡ có người trùng tên không sợ lẫn lộn hay sao? Làng em có 3 đứa cùng tên là Marie, không sao cả. Thấy em dắt sữa bò nên mọi người gọi em là Marie sữa. Xóm bên trong có Marie phô mai, còn nhà ở bìa rừng đằng kia có Marie thợ mộc. Không phải cô ta làm thợ mộc đâu, Marie là con bác giam thợ mộc nên kêu vậy thôi. Chàng là người miền ngược, chắc tên khó gọi lắm. Em chỉ muốn biết chàng thứ mấy thôi. Rồng em mừng rỡ vội vàng đáp nhanh, thứ 3. Vậy em gọi chàng là anh Ba nghe. Rồng em mỉm cười gật đầu, lòng thấy lân lân vì mình đã có tên trần gian là anh Ba, nghe ngộ ngộ mà lại thân thương làm sao. Nói thêm cho rõ, người Hòa Lan vốn không có họ tên chính thức. Chỉ sau khi Napoleon xâm lược và chiếm đóng đất nước Hòa Lan từ năm 1811, để dễ bề quản lý hành chánh trong việc đóng thuế và bắt lính, ông tướng Tây Lùng này bèn ra lệnh buộc mọi người phải khai báo họ tên vào giấy tờ hẳn hoi. Chính vì vậy người Hòa Lan chất phác nghĩ đâu ra nói đó, mới khai ra nhiều cái tên ngộ nghĩnh. Tên họ được khai theo nghề nghiệp như
ngư phủ, nông dân, thợ nướng bánh, đầu bếp, thợ mộc, hoặc theo địa danh như núi, đồi, rừng, biển, đê, hồ. Tên cũng có thể khai tùy hứng như trắng, nâu, xanh, lớn, nhỏ, mau, chậm. Lại có tên khá buồn cười, sinh ra trần truồng. Ôi thôi, biết nói thế nào cho hết chuyện. Mãi vui kể chuyện, em quên chỉ chàng cách vắt sữa bò. Người ruột của em đó nghe. Mà chàng có thích học không hả? Thích chứ. Rồng em vui vẻ đáp lời. Marie vội vàng kéo chàng trai ngồi xuống ghế, còn nàng quỳ gối sát bên. Nào, chàng đưa tay em xem nào. Hãy nắm chặt vào núm vú, thúc nhẹ lên đầu vú, rồi kéo đều xuống dưới. Đấy đấy, đừng bóp chặt quá, nó đau. Đường sữa cũng sẽ bị tắc. Cũng đừng nhẹ quá, sữa sẽ không chảy ra thành dòng được. Marie kéo tay rồng em, ép vào đầu vú căng tròn của nàng bò sữa Susan. Thân hình cô gái tự nhiên nép sát vào người chàng trai. Mùi hương trinh nữ trần gian quyện cùng mùi sữa bò tươi và hương đồng cỏ nội buổi sáng sực vào mũi khiến chàng mắc cỡ. Mặt đỏ hồng như vừa nhấp phải rượu đào tiên của bà Tây Vương Mẫu. Vẳng bên tai tiếng động viên của người thôn nữ. Giỏi quá, mới tập có một chút mà chàng đã thành thạo rồi. Coi kìa, sữa bắn ra có vòi đó, cứ thế nhé. Nói đến đây Marie nhổm người lên. Để em vào nhà lấy thêm chậu đựng sữa. Chàng cứ từ từ mà làm, cẩn thận nghe, em ra ngay thôi. Marie đi rồi, rồng em vẫn chưa hết ngẩn ngơ. Mùi thơm của tóc, của da, của hơi thở ngọt ngào toát ra từ bờ môi duyên dáng của người con gái vẫn còn lẫn quất đâu đây. Thốt nhiên nàng Susan bất ngờ trở chứng, tung chân sau đạp mạnh vào ảng sành đựng sữa, làm trọn chậu sữa ngã nghiêng, đổ tràn ra ngoài ướt đẫm mặt đất. Rồng em hốt hoảng đưa tay đỡ lấy chậu sữa, nhưng không còn kịp nữa rồi. Mặt mày tái xanh, không biết rồi phải ăn nói sao đây với người đẹp. Marie từ trong nhà bước ra, chợt thấy sữa tung tóe ra mặt đất, mặt xịu xuống trách móc. Em đã dặn rồi phải cẩn thận, vậy mà chàng lơ đễnh thế nào? Chỉ tại cái con bò phải gió này tự nhiên co chân đạp vào chậu sữa. Ta có làm gì nó đâu, vẫn dắt sữa bình thường mà. Marie cúi xuống kéo ống quần chàng trai lên, quan sát. May quá nó không đạp trúng chân chàng, nếu không sẽ sưng tấy lên đau lắm đó. Chợt bắt gặp khuôn mặt tần ngần của người phạm lỗi, Marie cười to an ủi. Mất có tí sữa mà, không sao đâu. Hồi mới tập dắt sữa bò, bọn em vẫn làm đổ bể hoài đó chứ. Chắc tại chàng nắm vào đầu vú không chặt, cứ rờ rờ nhẹ nhẹ, làm cho nó bị nhột. Vài lần sau có kinh nghiệm, chàng sẽ thạo việc như bọn em thôi. Nhìn thái độ tự nhiên chăm sóc ân cần của người thôn nữ dịu hiền, xem mình như người anh trong nhà, lo cho mình bị bò đạp phải, rồi an ủi động viên khi thấy mình không vui, chàng cảm thấy xúc động bồi hồi. Lần đầu tiên trong đời Long Thần, chàng đã nhận biết nhiều cảm giác lạ, những thứ cảm giác êm dịu ngọt ngào mà các bậc thần tiên như chàng chưa từng trải nghiệm. Chàng quyết định trở về nhà gặp anh để chia sẻ những khám phá mới mẻ này. Bất ngờ Marie hỏi thăm. Chàng thứ ba, vậy chàng có anh hoặc chị phải không? Ta có người anh hai vẫn sống chung. Hai anh em mất mẹ từ thuở nhỏ, vẫn ở bên cha. Nhưng dạo này cha bận việc xa nhà suốt, cảnh nhà vắng vẻ cô quạnh lắm. Không hiểu sao hôm nay chàng lại mở lời, tâm sự nhiều đến thế. Lệ thường chẳng ai được biết những nỗi niềm sâu kín trong gia đình chàng. Nghe đến đây Marie bỗng nhiên hân hoan, mặt mày rạng rỡ. Lần sau đến chơi chàng nhớ mời anh hai theo nghe. Em có nhỏ bạn thân, hiền và mồm miệng lanh lẹ, để giới thiệu cho anh hai trò chuyện cho đỡ buồn. Rồng em hứa sẽ hỏi lại anh, rồi ra về trong lòng tràn đầy rạo rực. Do có lời giới thiệu của Marie, buổi gặp mặt đầu tiên của Rồng Anh và Helen, cô gái làm phô mai, chỉ sau vài phút bỡ ngỡ ban đầu đã mau chóng trở nên gần gũi thân mật. Helen trẻ trung năng động, thân hình phỏng phao, ngực tròn ủng, chân dài tăm tắp, mồm miệng liến thoáng, lúc nào cũng cười tươi như hoa, lại thân thiện tự nhiên.
Nàng vốn là bạn chăn bò cắt cỏ của Marie từ lúc hai đứa còn bé xíu, thương nhau lắm, lại thân nhau còn hơn chị em ruột. Chuyện gì cũng đem kể cho nhau nghe. Bởi vậy Helen biết hết những gì xảy ra giữa Marie và chàng trai miền ngược. Ngay cả chuyện vắt sữa bò bị bò đá cũng tường tỏ. Bữa đó trong câu chuyện cả hai ôm nhau cười suốt. Sữa bò khi vắt xong còn tươi, được đưa ngay vào bếp lò hâm nóng. Helen và Marie làm cô giáo chậm rãi giải thích. Hai chàng trai người trời lặng lẽ ngồi lắng nghe y hệt như hai đứa học trò nhỏ. Thỉnh thoảng được các cô sai vặt, hai trò mừng rỡ hãnh diện lắm. Helen dặn dò, sữa đun lên, đừng để nóng quá sữa sẽ bị chết. Chúng em thử độ ấm của sữa bằng khuỷu tay. Cảm giác vừa ấm ấm dễ chịu là được. Đang lúc đun sữa, ta cho thêm vào ít giấm để tạo độ đông. Cùng lúc dùng mái chèo bằng gỗ khuấy nhẹ đều tay. Đến khi thấy hơi nặng tay thì bỏ chèo. Lấy dao cứa nát mình sữa, giống như mình băm chuối cây cho heo ăn vậy. Cứ xẻ dọc rồi lại xẻ ngang, nhẹ nhàng liên tục khoảng một tuần trà, sẽ thấy bột sữa lợn cợn trôi nổi trong nồi. Cho thêm nước ấm ấm vào sữa và tiếp tục khuấy nhẹ. Lợn cợn sẽ biến thành ốc trâu, chìm xuống đáy. Khi thấy sữa có ốc trâu là đã thành công rồi. Phần việc còn lại giản dị thôi, nhưng khá nhọc nhằn. Ốc trâu sẽ được lọc ra, cho vào khuôn ép chặt thành từng bánh phô mai non. Các bánh phô mai sau đó được thả vào bồn nước muối để làm ngưng trệ quá trình lên men. Tiếp theo, bánh phô mai sẽ được trang điểm bằng một lớp bột trắng bên ngoài, làm vỏ bảo vệ. Cuối cùng ta xếp bánh lên kệ trong hầm ủ. Đây là lúc phô mai chín dần theo thời gian. Hàng ngày mình phải kiểm tra phô mai bằng cách lau bánh và trở mặt để bánh tiếp đều với khí trời. Hầm ủ phải khô và mát lạnh để bánh chín đều. Tùy thời gian ủ bánh lâu hay mau mà ta có tuổi phô mai non hoặc già. Mỗi loại có mùi thơm và khẩu vị đậm đà khác nhau. Khi đã sẵn sàng mang ra tiêu thụ, bánh phô mai có thể giữ được rất lâu mà không bị hư thối. Đây là thức ăn quanh năm của dân làng chúng em. Mỗi nhà chỉ cần nuôi 2 con bò sữa là không còn lo thiếu đói. Rồng Anh nhìn lên kệ tủ trong phòng ủ, thấy phô mai phơi từng hàng đủ loại, buột miệng hỏi: phô mai nhiều quá, chắc để bán chứ, ăn làm sao hết? Trước đây chúng em làm phô mai theo kiểu vần công. Ai có sữa tự mang đến rồi cùng làm chung. Sau đó sản phẩm làm ra được chia nhau, nhiều ít tùy theo số bò mình nuôi. Sau này nhiều người bận nhiều việc nên giao hết cho tụi em. Có khi còn làm khoán trọn gói luôn. Cứ giao bò cho chúng em, ít lâu sau họ đến lấy bơ phô mai về ăn. Dĩ nhiên mình cũng được họ chia phần công. Người giao khoán, kẻ vần công, số bò mỗi nhà lại mỗi khác. Sổ sách ghi chép chắc phức tạp rắc rối lắm đó. Không đâu, ai cũng tự biết tự nhớ chứ. Sổ sách chẳng để làm gì. Phần khác được chia nhiều hơn hay ít hơn một tí thì cũng người làng cả, so đo mà làm gì. Hai chàng công tử người trời nghe xong, nằm đêm nghĩ ngợi. Hèn chi họ sinh ra không có giấy khai sinh, chết đi cũng không cần khai tử, chẳng để làm gì. Sự chân chất mộc mạc của người dân nơi đây đã làm đảo lộn mọi định kiến của hai chàng trai về người trần hèn mọn. Nhiều hơn hay ít hơn một tí thì cũng là người làng cả, so đo mà làm gì. Chân lý sống hạnh phúc là đây, chứ nào phải xa xôi. Mình vì mọi người vì mình. Chính cái đám người trần gian quê mùa thô lậu này đã cảm hóa được tính kiêu căng ích kỷ của các vị thánh thần. Từ sau buổi học làm phô mai, hai chàng công tử rồng vẫn thường xuyên tới lui. Khi thì phụ nhau vắt sữa, lúc cùng nhau làm bơ, làm phô mai, giúp nhau việc nọ việc kia. Bốn mái đầu xanh vừa mới lớn, nhìn cuộc đời bằng đôi mắt màu hồng. Gặp nhau thì cười đùa thân thiết, vắng nhau lại thấy buồn, thấy nhớ. Chẳng mấy lúc đã coi nhau như người trong nhà. Cũng có lúc giận dỗi trách móc, rồi lại làm lành.
Xuân hạ thu đông rồi lại xuân. Hai anh em Long Thần cơ hồ như đã quên hết thân phận người trời của mình, để chỉ còn biết vui thú cảnh trần gian. Hãy dọn bày ra khung trời mùa hạ, đồng cỏ mượt xanh, nhón đôi chân trần, từng bước một bên nhau dưới ráng chiều úa màu, để thắp lửa cho bình minh. Cỏ mây ơi thanh bình,